Xin chào, mình là Dino và chào mừng mọi người đã đến với căn bếp. Mình vô cùng tự hào và căn bếp của mình đã được 1 năm tuổi rồi. Và tại sao mình tự hào về căn bếp này? Bởi vì toàn bộ bếp của mình đã được sử dụng phụ kiện đến từ Bloom, một hãng sản xuất phụ kiện bếp hàng đầu đến từ Áo, đã có 70 năm kinh nghiệm trong ngành nghề này. Và tại sao mình lại thích căn bếp này? Mình sẽ chia sẻ 10 điều mình thích nhất về căn bếp của mình. Và các bạn hãy click vào đây để xem nhé. Thích nhất hả? Mình nghĩ là Servo Dry, bởi vì đây là một hệ thống ngăn kéo không cần dùng tay, rất là thích hợp với cả ngôi nhà thông minh như của Dino. Tay nâng Aventos, dĩ nhiên đó chính là chuyện tiết kiệm không gian ở phía dưới. Các bạn có thể thấy không gian rất là tiết kiệm đúng không? So sánh với cả tủ bếp treo truyền thống thì các bạn thấy nó rõ như thế nào rồi. Và ngoài ra tay nâng Aventos kết hợp với cả động cơ điện thì lực phân bố giữa hai bên rất là đều và cực kỳ bền bỉ theo thời gian. Bloom mà lệ. Còn phải hỏi, bởi vì Servo Dry sẽ mang lại cho mình một trải nghiệm nấu ăn hand free. Hand free có nghĩa là gì? Khi mà mình nấu ăn tay mình bận ấy, thì mình hoàn toàn có thể đóng mở ngăn kéo bằng chân, thậm chí là bằng hông. Và Servo Dry thì kết hợp với cả hệ thống day của Bloom sẽ mang lại chuyển động rất là mượt mà và ít tốn điện. Toàn bộ hệ thống Servo Dry còn được bảo hành lên tới tận 5 năm, làm sao mà mình không thích. Nói về tủ đồ khô Space Tower, đây là chiếc tủ đồ khô lớn nhất mà Bloom đã từng làm, với thiết kế vô cùng đặc biệt, ngăn kéo có thể tiếp cận từ 3 hướng và tải trọng lên tới tận 70 cân. Trước kia với thiết kế cũ thì mình rất là hay quên những cái thực phẩm ở phía sâu bên trong, nhưng từ bây giờ thì tình trạng này đã giảm đi rất là nhiều, xứng đáng mệnh danh gọi là siêu thị mini ở trong nhà. Thả tim cho SpaceSafe, bởi vì đây là một điều vô cùng xứng đáng. Hệ thống bậc bước SpaceSafe sẽ giúp chúng ta tiếp cận được những cái đồ đạc ở trên cao nhờ bậc bước. Ngoài ra hệ thống này còn rất là đa dụng, khi ở dưới này nó chính là một hệ thống ngăn kéo giúp chúng ta lưu trữ những đồ mà rất là ít xài. Hệ thống SpaceSafe này sẽ tận dụng tối đa không gian ở phía bên dưới tủ bếp mà rất là nhiều nhà bỏ qua. Điều thay đổi lớn nhất trong căn bếp của mình đó chính là hệ thống tip on, khiến cánh cửa không có tay nắm và cực kỳ tối giản, khiến cho mình rất là dễ dàng trong việc lau dọn, lau chùi. Công năng hay thẩm mỹ? Thực ra đối với mình cả hai đều quan trọng. Công năng thì sẽ mang lại sự khoa học và thuận tiện trong quá trình nấu ăn, còn một căn bếp đẹp thì sẽ truyền cho mình rất là nhiều cảm hứng để nấu ăn. Điều mình thích nhất ở Bloom đó chính là họ có một hệ thống showroom, bếp mẫu và tư vấn viên rất là am hiểu và nhiệt tình, sẽ giúp chủ nhà chọn ra những hệ thống phụ kiện phù hợp nhất với nhu cầu và căn bếp của họ. Quy trình làm việc trong bếp của mình được Bloom gợi ý gọi là Dynamic Space. Khi tiếp cận vào bếp của mình, khu vực đầu tiên là khu vực lưu trữ thực phẩm bao gồm tủ đồ khô và tủ lạnh. Mình sẽ lấy thực phẩm ở đây. Sau đó khu vực thứ hai mình tiếp cận được gọi là khu vực lưu trữ những đồ mà dành cho sơ chế. Sau đó thì mình có một cái bồn rửa ở đây, mình sẽ rửa và sơ chế thực phẩm nếu cần. Sau đó chuyển sang khu vực này để cắt thái. Cắt thái xong thì mình sẽ tới bếp. Đây là khu vực nấu nướng hoặc là lò nướng và kết thúc một quy trình khép kín đi lại rất ít trong bếp gọi là Dynamic Space. Nếu mà có cơ hội giới thiệu cho bạn bè và người thân sử dụng sản phẩm của Bloom thì có lẽ mình ấn tượng nhất đó chính là công nghệ Bloom Motion. Công nghệ này nằm trong tất cả các giải sản phẩm của Bloom, từ hệ thống dây trượt ngăn kéo này, hệ thống bản lề cánh cửa hay hệ thống tay nâng đều có Bloom Motion, khiến cho việc đóng mở cực kỳ nhẹ nhàng và êm ái. Và tất cả những sản phẩm này đều được bảo hành tới trọn đời. Và mình nghĩ rằng ai trong chúng ta đều xứng đáng có một căn bếp, tất cả mọi thứ đều đóng mở rất là mượt mà. Vừa rồi là 10 điểm mình thích nhất về căn bếp của mình. Nếu mà các bạn muốn có một căn bếp như của Dino, cân bằng giữa công năng và thẩm mỹ thì hãy tới Bloom để trải nghiệm ngay nhé.